Bạn có từng nhận ra kẻ thù lớn nhất trong trading không phải là thị trường, mà chính là những phần chưa được chữa lành bên trong bạn? Trong video này, chúng ta sẽ cùng bước vào một hành trình rất khác. Không phải học thêm một chiến lược mới, không phải tối ưu tỷ lệ RR, mà là quay vào trong để nhìn thấy chính mình. Từ những lần phá kỷ luật, đến nỗi sợ stop loss, từ sự bám víu vào lệnh thắng, đến khoảng trống sau mỗi chuỗi thua. Từng tầng cảm xúc, từng vùng bóng tối sẽ được lột tả và soi chiếu một cách tỉnh thức. Trading, nếu đi đủ sâu, sẽ không còn là công cụ kiếm tiền, mà là một phương tiện để bạn chữa lành, trưởng thành và tự do khỏi bản ngã. Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi ta không chỉ học cách giao dịch, mà học cách sống sâu hơn mỗi ngày. Dành thời gian cho chính mình, ngồi lại, quan sát. Và để video này trở thành một tấm gương, phản chiếu lại tâm bạn đang giao dịch thế nào. Khi kẻ thù lớn nhất. Có một kẻ thù luôn đi cùng bạn trên mọi hành trình, không nằm ngoài thị trường, không ẩn trong cây nến, mà ẩn sâu trong chính bạn. Nhà Phật nói, kẻ thù lớn nhất của đời người là chính mình. Và nếu một ngày bạn đủ tỉnh thức để nhìn thấy kẻ ấy, đủ dũng cảm để không chống lại mà chuyển hóa, thì bạn đã đi đến chiến thắng vĩ đại nhất. Chiến thắng chính mình. Trong trading, chiến thắng ấy không đến từ việc đoán đúng thị trường, mà đến từ giây phút bạn dừng lại để quan sát chính tâm mình. Khi bạn còn nghĩ rằng kẻ thù của mình là thị trường, bạn vẫn chưa thật sự bắt đầu hành trình tỉnh thức trong trading, bởi kẻ thù thực sự nằm bên trong bạn. Nó là tiếng nói thúc giục bạn gồng thêm một chút nữa. Là cảm giác tự tin thái quá sau vài lệnh thắng, là sự hoảng loạn, buông xuôi sau một chuỗi thua liên tiếp. Nó hiện diện mỗi khi bạn hành động không vì xác suất, không vì hệ thống, mà vì cảm xúc. Trading không chỉ là công việc của tư duy logic, nó là bài kiểm tra cảm xúc khắc nghiệt nhất mà bạn từng trải qua. Bạn có thể học phân tích kỹ thuật, hiểu quản lý vốn, đọc được dòng tiền. Nhưng nếu không hiểu chính mình, bạn vẫn sẽ mất tiền. Vì thị trường không trừng phạt người thiếu kiến thức, nó trừng phạt người không kiểm soát được bản thân. Tôi đã từng nghĩ, chỉ cần chiến lược đủ tốt, hệ thống đủ vững là đủ để thành công. Nhưng tôi đã nhầm. Tôi đã thay đổi chiến lược hàng chục lần. Tôi đã backtest hàng ngàn mẫu. Tôi đã thử từ scalping đến position trading. Và tôi vẫn lặp lại những sai lầm cũ, không phải vì chiến lược sai, mà vì tôi chưa sẵn sàng để dừng lại khi phải dừng. Chưa đủ kỷ luật để thoát lệnh khi cần. Chưa đủ khiêm tốn để chấp nhận rằng mình không thể kiểm soát kết quả. Đó là lý do tại sao trading là cuộc chiến với chính mình. Và chỉ khi bạn nhìn thấy được chính mình, bạn mới bắt đầu chiến thắng thật sự. Một trong những nghịch lý lớn nhất của trading, càng cố kiếm tiền, bạn càng dễ mất tiền. Càng cố kiểm soát, bạn càng dễ mất kiểm soát. Bởi vì thị trường không tuân theo ý chí của bạn. Nó không quan tâm bạn đang cần tiền hay đang tự tin. Nó chỉ đơn giản vận hành như chính nó. Và bạn, người trader tỉnh thức, phải học cách lặng im quan sát, không phán xét, không dán nhãn, không bị kéo theo từng biến động ngẫu nhiên. Giống như một hành giả thiền định, ngồi quan sát dòng suy nghĩ của mình, bạn, người giao dịch, cũng cần học cách quan sát dòng cảm xúc của bản thân trên biểu đồ. Đừng chỉ quan sát giá, hãy quan sát chính bạn khi giá biến động. Tôi vẫn nhớ rất rõ một ngày, tôi mất 30% tài khoản chỉ trong vài giờ. Không phải vì thị trường bất thường, mà vì tôi bất an. Tôi giao dịch vì muốn gỡ lại. Tôi vào lệnh không vì xác suất, mà vì nỗi sợ mất cơ hội. Tôi không thua vì thiếu kiến thức. Tôi thua vì không chịu dừng. Vì có một phần trong tôi vẫn còn khao khát chứng minh điều gì đó. Lúc đó tôi nhận ra, giao dịch không chỉ là chuyện lời lỗ, nó là nơi mà tâm lý con người bị bóc trần rõ nhất. Bạn không thể che giấu bản thân mình trong trading. Bạn có thể lừa dối người khác, có thể ngụy biện với bản thân, nhưng tài khoản sẽ phơi bày sự thật. Nên mỗi lần thua lỗ, thay vì đổ lỗi, tôi học cách hỏi lại, điều gì trong tôi đã dẫn đến quyết định đó? Niềm tin nào đã khiến tôi không dừng lỗ đúng điểm? Ai đang giao dịch trong tôi lúc đó, là tôi tỉnh thức, hay là cái tôi đầy tham vọng? Những câu hỏi này không cho bạn ngay câu trả lời, nhưng nó mở ra cánh cửa để bạn nhìn sâu hơn vào chính mình. Và bạn sẽ thấy,
Trading không chỉ là nơi bạn học kiếm tiền, nó là nơi bạn học trưởng thành, học buông bỏ, học biết đủ, học khiêm tốn. Thiền và trading tưởng chừng là hai thế giới khác biệt, nhưng lại có điểm gặp nhau kỳ lạ. Cả hai đều đòi hỏi sự hiện diện. Cả hai đều cần quan sát mà không phản ứng. Cả hai đều là hành trình lặng thầm để hiểu rõ bản thân. Ngồi thiền là quan sát dòng suy nghĩ. Giao dịch là quan sát dòng cảm xúc trong từng cú click chuột. Khi bạn đặt một lệnh, điều gì đang vận hành trong bạn? Là nhận thức sáng suốt hay là thói quen vô thức? Là quan sát hệ thống hay là chạy theo cảm giác? Mỗi lệnh trade là một bài thiền, và mỗi lệnh sai là một lời nhắc nhở nhẹ nhàng để bạn trở về với chính mình. Có những ngày tôi không giao dịch, không phải vì không có tín hiệu, mà vì tôi biết tâm mình chưa sẵn sàng. Tâm còn động thì tay sẽ run, tâm còn vướng thì lệnh dù đẹp cũng sẽ hóa sai. Có những ngày tôi lặng lẽ nhìn biểu đồ suốt 3 tiếng rồi tắt máy, và tôi coi đó là một ngày giao dịch thành công. Thành công không nằm ở lợi nhuận, mà nằm ở sự vững vàng nội tại, ở khả năng biết khi nào nên hành động và khi nào nên dừng lại. Hành trình trading sau cùng không phải là trở thành người kiếm được nhiều tiền nhất, mà là người không còn bị đồng tiền điều khiển. Không phải là người đoán đúng đỉnh đáy, mà là người biết chấp nhận sự không chắc chắn mà vẫn giữ được bình thản. Bạn càng tiến xa, bạn sẽ càng thấy thị trường không phải nơi để chiến thắng, mà là nơi để bạn hiểu rõ bản thân, và chiến thắng lớn nhất là vượt qua chính mình. Cái bẫy của sự nhàm chán và thói quen vô thức. Có một giai đoạn trong hành trình giao dịch, tôi tưởng mình đã giác ngộ. Tôi không còn phá kỷ luật, tôi tuân thủ hệ thống, tôi không để thua lỗ ảnh hưởng đến tâm trạng. Tôi nghĩ giờ mình đã kiểm soát được bản thân. Nhưng rồi thị trường lại chạm vào một phần sâu hơn trong tôi. Nó không còn thử thách tôi bằng sự hoảng loạn, mà bằng sự nhàm chán. Những ngày thị trường không biến động, tôi thấy bứt rứt. Tôi bắt đầu tự tạo lý do để vào lệnh. Tôi gọi đó là tối ưu cơ hội. Nhưng thật ra, đó là nỗi sợ trống rỗng. Tôi sợ sự im lặng. Và rồi tôi nhận ra, trading không chỉ thử thách bạn trong lúc hỗn loạn, mà còn thử thách bạn trong lúc bình yên. Bạn có đủ tĩnh tại để không hành động. Bạn có thể nhìn màn hình suốt nhiều giờ mà không bị thôi thúc bởi cảm xúc, hay bạn đang lấp đầy sự trống rỗng bằng những lệnh giao dịch vô thức. Trong thiền, người ta gọi đó là tâm vọng động. Trong trading, nó là overtrading. Cả hai đều sinh ra từ cùng một gốc, nỗi sợ không làm gì cả. Nỗi sợ đối diện với chính mình khi không có gì để bám víu. Bạn có thể tránh né sự thật bằng lệnh giao dịch, nhưng bạn không thể trốn khỏi chính mình mãi được. Một trader tỉnh thức không được đo bằng số lệnh họ vào, mà bằng số lần họ không vào lệnh dù có thể. Không phải vì họ sợ, mà vì họ biết không phải lúc nào hành động cũng là khôn ngoan. Biết dừng lại, biết chờ đợi, biết lặng yên. Chính là biểu hiện của nội lực thật sự trong trading. Giống như trong thiền, không làm gì là một hành động có chủ đích. Bạn không tránh né, bạn đang quan sát. Tôi từng nghĩ, nếu một ngày không giao dịch là một ngày bị lãng phí. Nhưng giờ đây tôi nghĩ khác. Một ngày không mất tiền cũng là một ngày thành công. Bạn không cần chiến thắng mỗi ngày, bạn chỉ cần không tự thua chính mình. Không ai cháy tài khoản vì một lệnh thua. Người ta chỉ cháy khi cảm xúc bắt đầu dẫn dắt hành động. Và điều tàn nhẫn là ngay cả những cảm xúc tích cực như tự tin, hưng phấn cũng có thể giết chết bạn nếu bạn không tỉnh táo. Một lệnh thắng dễ làm bạn ngộ nhận. Một chuỗi lệnh thắng có thể sẽ đẩy bạn lên đỉnh cao ảo tưởng. Chính khi bạn cảm thấy bất khả chiến bại, bạn đang trở nên dễ tổn thương nhất. Trading là như vậy. Nó không chỉ khiến bạn đối diện với nỗi sợ thất bại, mà còn khiến bạn đối diện với ảo tưởng chiến thắng. Mỗi lần bạn nghĩ mình đã nắm bắt được thị trường là lúc thị trường sẽ dạy cho bạn một bài học mới. Vì bản chất của thị trường là vô thường. Không có gì chắc chắn, không có gì lặp lại hoàn toàn. Và bạn muốn tồn tại phải biết linh hoạt như nước, biết buông bỏ như gió, đủ vững vàng như núi và quan sát như một thiên giả. Có một câu tôi luôn ghi trong nhật ký trading của mình: đừng vào lệnh khi tâm còn động, đừng thoát lệnh khi tâm đang loạn,
Đừng đặt mục tiêu khi tâm đang đầy mong cầu, và đừng kỳ vọng bất cứ điều gì từ thị trường, mà hãy kỳ vọng sự trưởng thành từ chính mình. Trading là cuộc chiến nhưng không phải với thị trường. Là cuộc chiến để giữ được sự tỉnh thức trong từng khoảnh khắc. Là sự luyện tập liên tục để nhìn rõ bản chất vô thường của mọi thứ, không dính mắc, không bám víu, không phán xét. Trong những năm đầu, tôi ghi nhật ký giao dịch để phân tích kỹ thuật. Giờ đây, tôi ghi để phân tích chính mình. Tôi viết lại, tôi đang cảm thấy gì trước khi vào lệnh? Tâm trạng tôi ra sao khi bị stop loss? Tôi có đang cưỡng cầu lợi nhuận hay không? Tôi có đang gồng lệnh không phải vì hệ thống, mà vì cái tôi. Những ghi chép ấy dần trở thành tấm gương phản chiếu tâm trí. Và chính từ đó, tôi dần nhìn thấy ai đang thực sự giao dịch trong tôi, không phải là một trader lý trí, mà là một con người đầy khát vọng, sợ hãi, kỳ vọng và vô minh. Nhưng tôi không còn thấy điều đó là xấu. Tôi chỉ thấy đó là một phần của con đường. Không ai bắt đầu trading với tâm hoàn toàn tĩnh. Không ai không mắc sai lầm. Không ai không bị cảm xúc chi phối. Nhưng điều làm nên khác biệt là bạn có quan sát được điều đó hay không. Bạn có dám đối diện với những vùng tối trong mình, hay tiếp tục đổ lỗi cho thị trường? Bạn có thể lùi lại một bước để thấy rõ bản thân, hay cứ cuốn theo từng cây nến? Sự trưởng thành trong trading không đến từ việc bạn thắng bao nhiêu lệnh, mà từ việc bạn ngày càng ít bị cuốn đi bởi cảm xúc. Bạn ngày càng ít phản ứng, và bạn ngày càng nhiều quan sát. Sự quan sát là kỹ năng cao nhất mà một trader cần rèn luyện, không phải quan sát thị trường, mà là quan sát bên trong chính mình. Mỗi lần bạn định phá kỷ luật, hãy dừng lại và hỏi, tôi đang chạy trốn điều gì? Tôi đang cố chứng minh điều gì? Ai trong tôi đang giao dịch lúc này là sự sáng suốt hay là thói quen cũ? Sự thật là, phần lớn quyết định sai lầm trong trading không đến từ hệ thống mà đến từ người sử dụng hệ thống. Nên thay vì cố gắng sửa thị trường, sửa chiến lược, sửa chỉ báo, hãy quay về và sửa chính mình. Từ kỷ luật đến tỉnh thức. Có một khái niệm mà tôi thường xuyên nghiền ngẫm trong những năm gần đây. Đó là tự quan sát không phán xét. Nó nghe có vẻ đơn giản, nhưng lại là nền tảng sâu sắc nhất cho cả thiền định và trading. Khi bạn ngồi trước biểu đồ, mọi thứ trong bạn bắt đầu khởi lên. Kỳ vọng, phán đoán, niềm tin cũ, nỗi sợ, thói quen vô thức. Một trader chưa rèn luyện sẽ lập tức hành động dựa trên những thứ ấy. Còn một trader tỉnh thức sẽ quan sát trước khi phản ứng. Bạn có thể quan sát một cây nến tăng mạnh mà không thấy hứng thú. Bạn có thể nhìn một setup rất đẹp nhưng tâm chưa ổn thì vẫn buông bỏ. Bạn có thể không vào lệnh chỉ vì bạn chưa rõ ràng với chính mình. Đó là cấp độ cao hơn của sự trưởng thành trong trading. Và để có được sự sáng suốt đó, bạn không cần thêm kiến thức mới, mà cần gỡ bỏ những lớp phản ứng cũ. Chúng ta thường nghĩ tôi cần học thêm để trade tốt hơn, nhưng đôi khi điều bạn cần là học cách gỡ bớt. Gỡ bớt kỳ vọng, gỡ bớt cái tôi, gỡ bớt thói quen phải đúng, gỡ bớt sự phụ thuộc vào kết quả. Bởi chính sự bám víu vào kết quả mới là thứ khiến bạn đau khổ. Không phải vì bạn thua lỗ, mà vì bạn không chấp nhận được sự thua lỗ. Không phải vì bạn sai, mà vì bạn không chịu được cảm giác mình sai. Thị trường vốn dĩ vô thường. Chỉ khi bạn buông được mong mầu cầu cố định, bạn mới thật sự nhẹ nhàng khi giao dịch. Tôi từng rất sợ bị dính stop loss. Tôi từng cố gắng né tránh nó bằng mọi cách, rời SL, không đặt SL, gồng lệnh, đổ lỗi cho spread. Nhưng rồi tôi nhận ra, không phải tôi sợ mất tiền, mà tôi sợ bị chứng minh là mình sai. Cái tôi luôn muốn mình đúng, luôn muốn chiến thắng, luôn muốn thể hiện mình là một trader giỏi. Nhưng thị trường không đến để làm bạn giỏi. Nó đến để dạy bạn khiêm tốn. Và stop loss là một trong những bài học rõ ràng nhất về sự khiêm tốn. Stop loss không phải là thất bại. Stop loss là lời nhắc bạn đang đi sai hướng và có cơ hội để sửa sai một cách tỉnh thức. Khi bạn bắt đầu chấp nhận SL như một phần tự nhiên, bạn sẽ thấy mình nhẹ nhõm hơn. Không còn oan trách, không còn tiếc nuối, không còn dằn vặt bản thân vì một quyết định sai. Bạn đơn giản ghi nhận và tiếp tục. Vì điều bạn đang rèn luyện không chỉ là kỹ năng giao dịch, mà là tâm thái của một người biết học từ thất bại. Có một sự thật thú vị,
Phần lớn những lệnh tôi cảm thấy buộc phải vào thường là những lệnh thua. Ngược lại, những lệnh tôi vào với tâm lý bình thản, không kỳ vọng lại thường có kết quả tích cực. Tại sao? Vì khi bạn bị cuốn bởi cảm xúc, bạn mất đi khả năng quan sát. Mắt bạn vẫn mở, tay bạn vẫn vẽ, nhưng tâm trí bạn đang bị điều khiển. Trading là nơi bạn cần đôi mắt của nhà phân tích và trái tim của một thiên gia. Không vội vàng, không cưỡng cầu, không bị đồng tiền làm mờ đi sự thật. Tôi vẫn nhớ một ngày, tôi thắng rất lớn. Tôi kiếm được số tiền gấp 3 tháng lương cũ. Nhưng thay vì vui mừng, tôi lại thấy sợ. Tôi nhận ra, trong chiến thắng ấy, cái tôi của tôi lớn hơn bao giờ hết. Tôi bắt đầu nghĩ mình đã đủ giỏi. Tôi bắt đầu vào lệnh lớn hơn, mạo hiểm hơn. Tôi không còn nghe tiếng nói tỉnh thức trong mình nữa. Tôi bị cuốn theo sự hưng phấn. Và rồi, thị trường đưa tôi trở lại mặt đất. Bằng những chuỗi lệnh thua đau đớn, tôi mất gần hết những gì đã kiếm được. Nhưng quan trọng hơn, tôi mất kết nối với chính mình. Sau đó, tôi không vội tìm lại tiền. Tôi ngồi thiền nhiều hơn. Tôi tắt biểu đồ nhiều ngày. Tôi viết rất nhiều vào nhật ký. Tôi không tìm cách trả thù thị trường. Tôi chỉ muốn hiểu điều gì trong tôi đã khiến tôi quên mất mình là ai. Và tôi hiểu ra một điều rất sâu sắc. Trong trading, bạn không bị hạ gục bởi thị trường. Bạn bị hạ gục bởi phần bên trong bạn chưa được chữa lành. Có thể là nỗi sợ bị bỏ rơi nên bạn không dám thoát lệnh. Có thể là cảm giác không đủ đầy nên bạn tham lệnh lớn. Có thể là sự thiếu tự tin nên bạn không dám chờ tín hiệu rõ ràng. Tất cả những điều ấy không nằm trong biểu đồ, nó nằm trong nội tâm bạn. Bạn muốn trở thành một trader giỏi, hãy bắt đầu bằng việc hiểu chính mình. Không phải hiểu thêm các indicator, không phải xem thêm một khóa học, mà là quay vào bên trong, lặng lẽ, trung thực và không hiểu được. Điều gì khiến bạn hoảng loạn? Điều gì khiến bạn không dám vào lệnh? Điều gì khiến bạn overtrade? Điều gì khiến bạn phá nguyên tắc? Bạn sẽ thấy rằng hóa ra là hành trình chữa lành nội tâm, và từ đó từng quyết định giao dịch trở thành từng bước trở về chính mình. Giao dịch để trở về. Có bao giờ bạn ngồi lặng im, nhìn chằm chằm vào biểu đồ, biết rõ ràng mình không nên vào lệnh, mà vẫn click? Biết rõ ràng thị trường đang sideways, nhưng vẫn cố tìm điểm vào. Biết rằng cần dừng lại, nhưng lại tiếp tục thử thêm một lệnh nữa. Không phải vì bạn thiếu kiến thức, cũng không phải vì hệ thống của bạn có vấn đề, mà vì có điều gì đó bên trong bạn vẫn chưa được nhìn thấy. Trading là nơi mọi cơ chế phòng vệ của tâm trí bị bóc trần. Nó không cho bạn thời gian để trốn tránh. Nó phản chiếu từng lớp vô thức mà bạn đã quên mất từ lâu. Có thể bạn đang tìm kiếm sự công nhận qua mỗi lệnh thắng. Có thể bạn đang cố chứng minh điều gì đó với chính mình. Có thể bạn dùng trading để lấp đầy một khoảng trống nào đó trong đời sống. Tôi đã từng như vậy. Trading với tôi không chỉ là công việc. Nó là nơi tôi khẳng định giá trị bản thân. Là nơi tôi chiến thắng để cảm thấy mình xứng đáng. Là nơi tôi muốn bù đắp cho những mất mát trong cuộc sống. Và đó là lúc tôi dễ tổn thương nhất. Bởi vì khi bạn giao dịch với những vết thương chưa lành, mỗi lệnh thua không chỉ là mất tiền. Nó đánh trúng vào cái tôi, khiến bạn đau. Nó khơi lại ký ức bị từ chối, bị xem thường, bị thất bại mà bạn tưởng đã quên. Và khi bạn càng cố chứng minh, bạn càng rơi vào vòng xoáy bất tận. Giao dịch lúc đó không còn là tương tác với thị trường, mà là sự vật lộn nội tâm, là cuộc chiến giữa phần sáng suốt và phần đầy tổn thương trong bạn. Thiền dạy ta một điều quan trọng, chữa lành không đến từ việc loại bỏ cảm xúc, mà đến từ việc hiện diện cùng cảm xúc mà không phán xét. Khi bạn thua lệnh, bạn có dám ngồi lại và quan sát nỗi đau đó không? Không chạy trốn, không bào chữa, không tìm ngay lệnh mới để lấy lại, mà chỉ đơn giản ngồi cùng nó, thở cùng nó, lắng nghe nó nói gì về chính bạn. Cảm xúc không đến để trừng phạt bạn. Nó đến để chỉ cho bạn thấy điều gì trong mình còn đang thiếu thốn. Khi bạn giao dịch từ một tâm trí bình an, bạn không cần chiến thắng. Bạn giao dịch vì đó là sự lựa chọn tỉnh thức, không phải phản ứng vội vàng. Bạn không vào lệnh để tìm kiếm cảm giác mình giỏi. Bạn không cố gắng để tài khoản đẹp lên, chỉ để thấy mình xứng đáng. Bạn buông được nhu cầu kiểm soát. Bạn buông luôn cả kết quả. Và chính lúc đó thị trường không còn là một đối thủ, mà là một người thầy. Có một ngày, tôi ngồi thiền sau một chuỗi thua, không còn sân si,
không còn oán trách, chỉ có hơi thở chậm rãi, và bỗng dưng tôi bật khóc. Không phải vì mất tiền, mà vì tôi thấy rõ được một sự thật. Tôi đã dùng trading để lấp đi cảm giác mình chưa đủ tốt suốt bao năm qua. Mỗi lệnh thắng là một liều thuốc giảm đau tạm thời. Mỗi lệnh thua là một nhát dao nhắc tôi rằng tôi chưa thực sự yêu thương chính mình. Tôi không cần thêm một hệ thống mới. Tôi cần quay về chữa lành. Kể từ hôm đó, trading với tôi đã thay đổi. Tôi không còn vào lệnh khi tâm còn động. Tôi không cố ép mình phải trade mỗi ngày. Tôi không ngồi quá lâu trước biểu đồ nếu trong lòng còn bất ổn. Tôi không cần thị trường phải thuận lợi. Tôi chỉ cần tâm mình vững vàng. Và dần dần, tôi nhận ra một điều sâu sắc. Khi nội tâm bạn vững, thị trường không thể làm tổn thương bạn. Không phải vì bạn luôn thắng, mà vì bạn đã không còn lệ thuộc vào thắng thua để định nghĩa chính mình. Đó là một tự do rất sâu. Một trạng thái mà bạn không bị điều khiển bởi sự sợ hãi hay khát khao. Một kiểu hiện diện rất trong trẻo mà bạn có thể cảm nhận được từng nhịp đập của thị trường nhưng không bị cuốn vào đó. Bạn quan sát như một người đứng bên bờ sông, nhìn dòng nước chảy, không tìm cách giữ, không tìm cách đổi hướng. Chỉ là hiện diện, chỉ là quan sát, chỉ là hiểu rằng mọi thứ đều vô thường. Cũng giống như thị trường, tâm trí bạn cũng lên xuống. Cũng có trend, cũng có sideway, cũng có phá vỡ giả, cũng có cú hồi bất ngờ. Và bạn không thể luôn đúng, nhưng bạn có thể luôn tỉnh thức. Bạn có thể học cách thua một cách đầy nhân từ. Thắng mà không ngạo mạn, sai mà không đổ lỗi, đúng mà không tự mãn. Trading, nếu đi đủ sâu sẽ không còn là việc làm giàu, mà là một con đường chuyển hóa tâm thức. Một phương tiện để bạn rèn luyện chính mình mỗi ngày. Bạn không cần chống lại bản thân. Bạn chỉ cần nhìn thấy. Thấy nỗi sợ mà không trốn chạy. Thấy lòng tham mà không bị cuốn đi. Thấy bạn ngã muốn thắng và chỉ mỉm cười. Vì khi bạn đã thấy, bạn đã tự do. Không phải tự do về tài chính, mà là tự do khỏi những điều từng trói buộc tâm hồn bạn. Trading như một hành trình tỉnh thức. Sau nhiều năm lắng nghe thị trường, quan sát từng nhịp thở của biểu đồ và lắng nghe từng chuyển động nhỏ nhất bên trong mình, tôi nhận ra một điều giản dị mà đầy uy lực. Không có chiến lược nào mạnh hơn một tâm trí vững vàng. Không có hệ thống nào bền hơn một nội tâm đã được chữa lành. Khi bạn tỉnh thức, mỗi lệnh giao dịch không còn là sự vật lộn, mà là một lần thực hành, một lần rèn luyện chính mình. Trading không còn là nơi để kiếm nhiều tiền nhất, mà là nơi để sống một đời trọn vẹn nhất. Vì trong mỗi khoảnh khắc của trading, bạn có thể thấy rõ mình đang bị dắt đi bởi nỗi sợ hay đang hiện diện. Mình đang hành động vì phản ứng hay vì trí tuệ. Mình đang bám víu hay đã buông bỏ. Chính những câu hỏi ấy lặp đi lặp lại mỗi ngày đã âm thầm chuyển hóa tôi. Tôi bắt đầu sống chậm lại, không chỉ trên biểu đồ mà cả trong đời sống. Tôi lắng nghe kỹ hơn từng quyết định. Tôi không còn vội vàng phản ứng với cảm xúc. Tôi dần hiểu rằng trading không dạy bạn làm giàu nhanh. Nó dạy bạn biết quan sát chính mình sâu sắc hơn bất kỳ điều gì. Mỗi lần vào lệnh là một lần thiền hành. Mỗi lần thua lỗ là một lần soi sáng. Mỗi lần buông bỏ là một bước tiến vào sự tự do thật sự. Nếu bạn còn nghĩ trading chỉ là kỹ năng, bạn sẽ mãi mắc kẹt. Nếu bạn chỉ dùng biểu đồ để tìm tín hiệu, bạn sẽ bỏ lỡ thông điệp lớn hơn. Bởi vì thị trường không đến để bạn chiến thắng. Thị trường đến để bạn thức tỉnh. Nó không trừng phạt bạn. Nó chỉ phản chiếu lại những gì bạn chưa thấy rõ bên trong. Nếu bạn đang sợ hãi, thị trường sẽ khiến bạn run rẩy. Nếu bạn đang kiêu ngạo, thị trường sẽ khiến bạn khiêm nhường. Nếu bạn đang khao khát quá mức, thị trường sẽ khiến bạn phải buông bỏ. Cho nên, giao dịch càng lâu, tôi càng thấy ít điều cần thêm, mà nhiều điều cần gỡ bỏ. Gỡ bớt lý thuyết, gỡ bớt kỳ vọng, gỡ bớt sự cưỡng cầu, gỡ bớt tiếng nói ồn ào trong đầu. Để cuối cùng, bạn có thể lắng nghe tiếng nói thật sự từ bên trong. Không phải tiếng của lòng tham, không phải tiếng của nỗi sợ, mà là tiếng nói của sự rõ ràng, tĩnh tại và trí tuệ. Một người trader chạm đến tầng sâu nhất sẽ không còn bị ảnh hưởng bởi biến động thị trường. Không vì một cây nến đỏ mà hoảng loạn, không vì một pha FOMO mà vội vàng, vì họ đã học được cách quan sát chính mình trước khi quan sát thị trường. Đó không phải là trạng thái bất động, mà là một dạng chủ động sâu lắng. Không bị dắt đi bởi sóng gió,
và cũng không cần chiến thắng để thấy mình có giá trị. Trading cuối cùng là một bài thiền sâu, là con đường bạn đi, từng bước một, từ vô minh đến tỉnh thức, từ phản ứng đến quan sát, từ khát khao đến đủ đầy, từ đấu tranh đến buông bỏ. Và điều đẹp đẽ nhất là khi bạn thay đổi bên trong, kết quả giao dịch cũng bắt đầu thay đổi. Không phải vì bạn may mắn hơn, mà vì bạn phản ứng ít hơn và lựa chọn sáng suốt hơn. Bạn không còn đánh cược, bạn hành động như một người trưởng thành. Và rồi một ngày, bạn sẽ nhìn lại và mỉm cười. Vì bạn không còn là người từng hoảng loạn, từng phá kỷ luật, từng gồng thua như ngày nào nữa. Bạn đã đi xa, không phải trên con đường tài chính, mà là trên con đường tỉnh thức và chuyển hóa chính mình. Bạn bắt đầu trading vì muốn kiếm tiền. Nhưng sau cùng, trading cho bạn một con người mới, vững vàng, khiêm tốn, tỉnh thức và bình an. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Ngẫm Trading trong hành trình này. Nếu bạn thấy chính mình trong những dòng chia sẻ này, hãy để lại một bình luận bên dưới. Chia sẻ cảm xúc hoặc những trải nghiệm của bạn. Biết đâu một ai đó đang lạc lối ngoài kia sẽ được chạm tới bởi chính câu chuyện của bạn. Trading không phải là con đường dễ đi, nhưng nếu bạn đi đủ sâu, nó có thể trở thành con đường trở về chính mình. Bạn đang xem Ngẫm Trading, nơi chia sẻ tư duy giao dịch kết hợp cùng thiền định, nơi ta dừng lại để nhìn sâu và đi xa. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Nếu hành trình này chạm đến bạn, đừng quên đăng ký kênh và hãy để lại một bình luận để lan tỏa sự tỉnh thức đến những trader khác đang lạc lối. Hẹn gặp lại bạn trong những đi tỉnh thức tiếp theo. Chúc bạn an trú trong từng nhịp thở và hiện diện trong từng cú click chuột. Thank you.